Mạnh chào chưa nhỉ? Mạnh nhỉ? Chào chưa nhỉ? Chết rồi, thằng này lại quên rồi. Xấu hổ rồi, ai nhảy đâu. Chào đi nào. Chào phát cho sướng. Bao lửa thì em sợ hết cái chỗ vữa trong mồm này là tối rồi. Bao lửa thì mày lượn hơi nhiều ấy. Vâng, nó lâu hơn, xây lâu hơn mà. Xây từ 10 nó không cẩn thận nó đổ.